Chào mọi người, chào mừng trở lại với kênh của mình. Trong tập podcast hôm nay, chúng ta sẽ khám phá một chủ đề quan trọng, liệu bạn có thể nói tiếng Anh trôi chảy trong vòng 5 tháng không? Câu trả lời là có, và hôm nay mình sẽ chỉ cho bạn cách thực hiện điều đó từng bước một. Kết thúc bài học này, bạn sẽ hiểu rõ thế nào là sự trôi chảy, cách để đạt được nó và làm thế nào để tối ưu cả thời gian học lẫn chất lượng thực hành. Chúng ta cũng sẽ thảo luận một số quan niệm sai lầm phổ biến về việc học ngôn ngữ và phân tích các phương pháp hiệu quả nhất để giúp bạn thành công. Thế nào là trôi chảy? Trước khi tìm hiểu cách để nói tiếng Anh trôi chảy, hãy dành một chút thời gian để định nghĩa chính xác về sự trôi chảy. Nhiều người hiểu sai thuật ngữ này và nghĩ rằng nói trôi chảy có nghĩa là nói một ngôn ngữ hoàn hảo như người bản xứ. Nhưng điều đó không hoàn toàn đúng. Thực tế, sự trôi chảy không có nghĩa là bạn phải nói tiếng Anh một cách hoàn hảo. Trôi chảy đơn giản có nghĩa là bạn có thể giao tiếp một cách hiệu quả và tự nhiên, mà không do dự quá nhiều. Hãy tưởng tượng nước chảy suôn sẻ trên một dòng sông, đó chính là cảm giác khi bạn nói một ngôn ngữ trôi chảy, lời nói tuôn ra tự nhiên, mà bạn không cần phải dừng lại và suy nghĩ quá nhiều. Cụ thể hơn, trôi chảy trong tiếng Anh có nghĩa là giao tiếp mượt mà, dễ dàng, bạn có thể nói một cách tự nhiên mà không bị vấp. Sự tự tin, bạn cảm thấy thoải mái khi diễn đạt suy nghĩ của mình, ngay cả khi có mắc lỗi. Sẵn sàng trò chuyện, bạn có thể duy trì cuộc trò chuyện về các chủ đề hàng ngày như kể về một ngày của mình, hỏi đường hoặc thảo luận về sở thích. Điều quan trọng cần lưu ý là trôi chảy không đồng nghĩa với việc hoàn hảo như người bản xứ. Ngay cả người bản xứ cũng đôi khi mắc lỗi, chìa khóa của sự trôi chảy là giao tiếp. Nếu bạn có thể truyền đạt ý tưởng của mình một cách rõ ràng và hiểu người khác, thì bạn đã trôi chảy. Bạn không cần biết mọi từ vựng trong từ điển hay phải hoàn hảo về ngữ pháp. Điều quan trọng là giao tiếp một cách tự nhiên và hiệu quả. Bây giờ chúng ta đã hiểu thế nào là giao tiếp trôi chảy, hãy nói về cách bạn có thể đạt được điều đó trong vòng 5 tháng. Bạn thắc mắc, điều đó có thực sự khả thi không? Câu trả lời là có, nhưng nó đòi hỏi sự tập trung, cam kết và một phương pháp đúng đắn. Thời gian không phải là yếu tố duy nhất quyết định tốc độ học ngôn ngữ. Không chỉ là bạn dành bao nhiêu tháng hay năm để học, mà là cách bạn sử dụng thời gian đó. Một người học 2 tiếng mỗi ngày trong 5 tháng có thể đạt được sự trôi chảy nhanh hơn một người chỉ học một lần mỗi tuần trong 5 năm. Chất lượng và số lượng đều quan trọng, bạn nên đầu tư bao nhiêu thời gian? Để đạt được kỹ năng này trong 5 tháng, bạn cần đầu tư một lượng thời gian đáng kể để học và thực hành tiếng Anh. Một nguyên tắc chung là khoảng 600 giờ thực hành tập trung và hiệu quả. Nghe có vẻ nhiều, nhưng hãy chia nhỏ nó ra, 600 giờ trong 5 tháng tương đương khoảng 20 giờ mỗi tuần, tức 3-4 giờ mỗi ngày. Nếu bạn thực sự nghiêm túc, bạn cần thực hành mỗi ngày. Tuy nhiên, điều này không có nghĩa là bạn phải ngồi học ngữ pháp suốt 4 tiếng liên tục. Thay vào đó, bạn có thể chia nhỏ thời gian học trong ngày và áp dụng phương pháp học Pomodoro. 1 giờ buổi sáng, nghe podcast tiếng Anh khi ăn sáng. 30 phút vào giờ trưa, ôn lại từ vựng hoặc đọc một bài báo. 45 phút buổi tối, xem một chương trình truyền hình hoặc video YouTube bằng tiếng Anh. 45 phút thực hành nói, trò chuyện với bản thân, bạn bè hoặc đối tác học trực tuyến. Chia nhỏ thời gian học giúp dễ quản lý hơn và hòa nhập việc học vào thói quen hàng ngày. Bạn nên học như thế nào? Số giờ học quan trọng, nhưng chất lượng còn quan trọng hơn. Việc thực hành có chủ đích và tập trung sẽ mang lại kết quả tốt hơn so với tiếp xúc thụ động. Chiến lược tối đa hóa chất lượng, thực hành tập trung, chủ động tiếp thu bằng cách ghi chép, luyện nói và lắng nghe kỹ. Đầu vào dễ hiểu, chọn tài liệu phù hợp với trình độ, đạt khoảng 80% mức hiểu. Luyện nói thường xuyên, giúp xây dựng sự tự tin và khả năng phản xạ. Gắn kết cảm xúc, học những chủ đề bạn yêu thích để tăng hứng thú. Những quan niệm sai lầm khi học tiếng Anh. 1. Cần biết hàng ngàn từ vựng để nói trôi chảy. Thực tế, chỉ cần khoảng 4.000 từ phổ biến là đủ cho giao tiếp hàng ngày. 2. Chỉ có sống ở nước nói tiếng Anh mới có thể giỏi, bạn có thể tạo môi trường tiếng Anh ngay cả khi không ra nước ngoài. 3. Cần tránh mắc lỗi. Thực tế, mắc lỗi là một phần tự nhiên của quá trình học. Việc đạt được sự giao tiếp tiếng Anh trôi chảy trong 5 tháng là hoàn toàn khả thi nếu bạn có tư duy đúng đắn, chiến lược hợp lý và sự kiên trì. Hãy nhớ kết hợp cả số lượng và chất lượng trong việc học. Đừng sợ mắc lỗi trên hành trình của mình. Bắt đầu ngay hôm nay, duy trì sự kiên trì và tận hưởng quá trình học tập của bạn. Nếu bạn thấy những chia sẻ này hữu ích, đừng quên đăng ký kênh YouTube của mình để nhận thêm nhiều những lời khuyên bổ ích về phát triển bản thân. Hãy nhấn like, share và comment để cùng nhau tiến bộ nhé.